Các bạn biết không, ở Việt Nam mình đã làm phiên dịch viên khá là nhiều. Vì các học sinh của mình biết rằng mình nói được tiếng Việt, nên họ rất hay nhờ mình dịch một từ tiếng Việt sang tiếng Anh. Có khi họ hỏi mình về những từ rất dễ mà mình biết luôn. Thầy ơi, cơm là gì? Rice. Gạo là gì? Rice. Lúa là gì? Rice. Có khi họ hỏi mình về những từ rất kỳ lạ mà mình chưa gặp một lần nào. Thầy ơi, ngoằn ngoèo là gì? Và cũng có khi họ hỏi mình về một từ phức tạp trong tiếng Việt. Thầy ơi, nông nghiệp bền vững là gì? Và khi mình trả lời Sustainable Agriculture thì họ tỏ ra bối rối vì một từ phức tạp trong tiếng Việt cũng phức tạp trong tiếng Anh. Và một tình huống cuối cùng là khi các học sinh hỏi mình về một từ tiếng Việt mà mình đã biết từ lâu rồi, đã hiểu nghĩa của nó thật chính xác, nhưng mình vẫn thấy mình không thể dịch sang tiếng Anh được. Tức là nếu dịch từ đây sang tiếng Anh theo nghĩa chính xác của nó thì không tự nhiên trong tiếng Anh một chút nào. Còn nếu dịch theo cách nói tự nhiên trong tiếng Anh thì đánh mất một tính chất quan trọng của từ tiếng Việt ấy. Rắc rối quá. Bây giờ mình xin giới thiệu một số từ tiếng Việt như vậy để các bạn tìm hiểu về cả tiếng Anh và về tiếng Việt nữa. Có rất nhiều bạn đã hỏi mình phượt là gì trong tiếng Anh. Mình không biết, mặc dù mình đã đi phượt ở cả Hà Giang, Bắc Cạn, Tây Nguyên và Khánh Hòa, nhưng mình vẫn không biết nói đi phượt thế nào bằng tiếng Anh. Đi phượt là một chuyến đi khám phá bằng xe máy, ăn uống bình dân, ở nhà nghỉ bình dân, có thể không có lịch cố định. Chuyến đi không được tổ chức kỹ lưỡng. Vậy nói bằng tiếng Anh như thế nào? Motorcycle adventuring? Không ai nói như thế cả. Motorcycle trekking? Không, trekking có nghĩa là đi dạo ở núi. Motorcycle touring? Không, nói như thế thì người ta thường hình dung một chuyến đi rất xa bằng một xe khá là to và xịn. Nếu mình có kế hoạch đi phượt và muốn thông báo với mẹ mình, mẹ ơi, sắp tới con đi phượt với các bạn, thì mình sẽ nói, Hey mom, I'm going on a motorbike trip with my friends. Chuyến đi xe máy, không chính xác lắm đúng không? Tuy vậy, mình nghĩ không có một cách nói nào tốt hơn. Chúng ta cùng định nghĩa cho từ bánh nhé. Xem vài ví dụ thực tế đã. Cái này là bánh, cái này là bánh, và cái này cũng là bánh đấy. Vậy bánh là gì? Nó là một loại thức ăn làm bằng bột hoặc hạt được nhào vào nhau tạo thành hình dạng mới và nấu chín. Và nếu chúng ta muốn nói bánh bằng tiếng Anh thì sao? Cake! Không phải. Mình thấy rất hài hước khi người Việt gọi các loại bánh là cake. Trong tiếng Anh, cake chỉ là bánh gato và những loại thuộc về dạng ấy. Nên cái này là cake, nhưng cái này tuyệt đối không phải cake đâu. Đơn giản là bánh của tiếng Việt là một loại thức ăn không tồn tại trong tiếng Anh. Theo quan điểm của người bản ngữ bọn mình, hai loại bánh này là hai thứ hoàn toàn khác nhau. Tóm lại, các bạn đừng cố dịch bánh cuốn là rolled cake hoặc bánh gối là pillow cake. Phiên dịch theo cách ấy thì người bản ngữ chả hình dung được đâu. Khi nói tiếng Anh, các bạn cứ gọi các loại bánh bằng tên Việt. Và nếu người ta chưa biết bánh cuốn hoặc bánh gối là gì, thì cho họ xem hình ảnh, hoặc tốt hơn nữa là giới thiệu trực tiếp. Mình chỉ gặp từ tệ nạn trong cụm từ tệ nạn xã hội, và các học sinh của mình luôn muốn dịch cụm từ ấy sang tiếng Anh là social evils. Không, mặc dù đó là một cách phiên dịch tệ nạn xã hội rất chính xác, nhưng không ai nói social evils đâu. Nghĩa cụm từ đấy cực kỳ cũ, như lời thuyết trình của một chính trị gia cộng sản vào đầu thế kỷ 20. We must eliminate social evils! Với nhiều tệ nạn xã hội như mại dâm, buôn bán ma túy hoặc bạo lực, thì chúng ta có thể dùng từ crimes. Nhưng từ đấy không thể thay thế cho tệ nạn xã hội hoàn toàn. Ví dụ, các bạn sẽ đồng ý rằng sự nghiện rượu là một dạng tệ nạn xã hội đúng không? Nhưng việc bán và việc uống rượu không phải trái pháp luật, nên nó không phải crime. Có thể bọn mình sẽ gọi sự nghiện rượu là một dạng social problem. Nhưng cùng từ ấy cũng không thể thay thế cho tệ nạn xã hội. Ví dụ, giáo dục kém tiêu chuẩn ở khu nghèo cũng là một dạng social problem, nhưng nó không phải tệ nạn xã hội. Thế khi các bạn muốn nói tệ nạn xã hội bằng tiếng Anh thì phải nói thế nào? Mình không biết, các bạn phải tìm ra một cách nói khác thôi. Mình biết đa tình là gì. Nó miêu tả một người có nhiều tình, kiểu dễ yêu người khác, dễ được người khác hấp dẫn. Có một lần người yêu mình gọi mình là kẻ đa tình. Nhưng mình thực sự không biết nói đa tình thế nào bằng tiếng Anh. Từ điển này dịch nó là sentimental. Không, từ đây có nghĩa là ủy mị. Hoặc amorous. Không, lại là từ cũ. Thậm chí nhiều người bản ngữ cũng không biết nghĩa của nó. Vậy nên nói thế nào? Flirtatious? Không, từ đấy miêu tả hành động của người hay tán tỉnh,
nhưng nó không có nghĩa là họ hay yêu nhiều người. Lots of love? Không, quá dài và không tự nhiên. Highly sexual? Không, hơi quá nặng đấy. Bó tay. Có phải vì Việt Nam có nhiều người đa tình hơn các nước nói tiếng Anh, nên tiếng Việt có từ đa tình này, còn tiếng Anh thì không? Theo mình hiểu, thương có nghĩa kiểu như yêu, nhưng cũng mang theo một tính chất nữa. Thương không chỉ có nghĩa là yêu người ta, mà còn có nghĩa là muốn chăm sóc người ta, muốn bảo vệ người ta, muốn người ta hạnh phúc khỏe mạnh suốt đời. Vậy chúng ta nên nói bằng tiếng Anh như thế nào? Love? Không, không đủ chi tiết. Từ điển này dịch thương là to love tenderly. Anh thương em. I love you tenderly. Ngày sinh đây nỗi không chịu được. Có lẽ người bản ngữ bọn mình nên nhập từ thương vào tiếng Anh. Bọn mình đã nhập rất nhiều từ ngoại ngữ rồi, như noodle của tiếng Đức, novel của tiếng Ý và tycoon của tiếng Nhật. Vì sao mà không nên nhập từ thương của tiếng Việt nữa? I thương you so much, baby. I thương you too. Đấy, chính xác rồi. Không cần phiên dịch nữa. Em vẫn cười.